mình là Minh Anh, hiện tại là sinh viên năm nhất của trường đại học Kyle Leuven, thành phố Bruxelles, Bỉ. Và ngày hôm nay mình sẽ dẫn mọi người đi cùng mình xem một ngày đi học điển hình của mình sẽ như thế nào nhé. Thật ra là mỗi ngày thì mình sẽ có những cái hoạt động khác nhau và không ngày nào giống ngày nào cả. Thế nên đây chỉ là một trong những cái ngày điển hình thôi. Vậy nên là mọi người hãy cùng mình đón chờ xem một ngày đi học của mình sẽ có những gì nha. Một ngày điển hình của mình thì sẽ bắt đầu vào tầm 7 giờ sáng. Mình sẽ dậy đánh răng rửa mặt. Thời điểm này thì trời sẽ còn khá là tối, bởi vì mình quay tầm tháng 10 ấy. Thì 7 giờ sáng trời vẫn tối đen lắm mọi người ạ. Chưa nhìn thấy được mặt bên ngoài đâu. Trong thời gian này thì mình sẽ tranh thủ đánh răng rửa mặt, ăn sáng và nói chuyện với gia đình nữa. Tiếp theo là chuyên mục chọn quần áo. Và chuyên mục này lúc nào cũng là mình đau đầu khi đi học. Ok, bây giờ mình đã mặc quần áo xong rồi. Và mình sẽ chuẩn bị đi ra khỏi nhà và đi học. Bởi vì 8h30 mình có lớp nên là bây giờ đi thì sẽ hợp lý để mình lấy chỗ đẹp. Đeo thẻ sinh viên. Rồi, để xem nào. Mình sẽ cho mọi người xem thẻ sinh viên. Quá là lạnh rồi ơi. Bây giờ mình đang trên đường đi học. Và lát nữa thì mình sẽ đi qua một cái chỗ khá là đẹp, có tên là Bors. Thì mình sẽ chỉ cho mọi người đây là đường đi học hàng ngày của mình ý. Đây, trời đã sáng hơn và đây là nơi mà mình kể mọi người. So pretty. Từ từ, ai là người đẹp hơn? Chào mừng mọi người đã đến với campus trường mình. Campus ở thành phố Bruxelles của Kyle Leuven thì là một tòa nhà nhỏ nằm ở trung tâm thành phố. Và lớp đầu tiên của mình sẽ là lớp Financial Accounting lúc 8h30 nên là mình đang đi vào lớp. Đối với mình thì tài chính kế toán là một môn học khá là thú vị. Thế nên là mình sẽ đưa mọi người vào lớp và để mọi người nghe thử xem là cô giáo sư của mình giảng thế nào nhé. Học đây. What is the next step? VAT. So this is what we call for now, as this is the only information we have. We have the baseline for the cost of the acquisition of my goods to retail. I have my commercial discount. This is what we call basically VAT. Now, in this case, what kind of VAT is applicable? There's two. To reclaim due. Who says to reclaim? Okay, who says due? I will ask, and who says nothing? You have to make up your mind, because in the exam, it will be one of the two only. What is it here? This supplier. Will I pay the VAT to my supplier or not? Yes. I will pay the VAT to my supplier. Now that's towards my supplier. Then I take my next cash and I go towards the tax authorities. I pay that VAT towards my supplier. What am I doing towards the tax authorities? Reclaim it. I claim it back. Making this, due to the fact that I owe the VAT to my supplier, VAT to reclaim. So, the VAT to reclaim, how much is it? 3,591. This okay? Okay. Xin chào mọi người. Chúng tôi vừa học xong một tiếng accounting. Đây là thành quả. Đây à, sau một tiếng học kia mày cho mọi người xem của mày. Rất là chăm chỉ đúng không? Ngồi bàn đầu nha, ngồi bàn đầu, gần đầu. Bây giờ chúng tôi sẽ học lên tầng 4. Nhé ở trên đây rồi. Bây giờ chúng ta sẽ đi lên tầng 4 nha. Chúng tôi đang trong thang máy. Lớp thứ 2 của ngày hôm đó là toán. Và như mọi người có thể thấy thì trong lúc chuyển từ K1 lên K2 thì thang máy lúc nào cũng siêu đông luôn. Tại vì có rất nhiều người mà chỉ có 3 thang máy nữa. Trong lúc học toán thì mình sẽ chia sẻ qua về cái tinh thần học của trường mình nhé. Về Kyle Leuven thì mình thấy là một trường yêu cầu siêu nhiều sự tự kỷ luật và tự học từ học sinh. Ví dụ như là 100% các lớp không bao giờ điểm danh cả. Và không yêu cầu bạn phải đi học đủ hay là bất cứ thứ gì hết. Chỉ cần là đến cuối kỳ kiểm tra mà bạn qua môn là được. Còn nếu mà không qua môn thì mình vẫn luôn có một lựa chọn là resit, thi lại vào tháng 8. Thế nhưng mà nếu mà thi lại mà vẫn không qua thì sẽ phải học lại môn này. Chứ các thầy cô không bao giờ điểm danh hay là đặt kỷ luật lên học sinh cả. Thế nên hoàn toàn là do bản thân mình hết. Mày ơi, sau 2 tính toán ấy,
và hai tiếng còn tình ấy. Nhìn cũng hơi có sự sống nha. Có thể một tầng muốn ăn trưa quá. Ấy đó mày như hấp ảnh vô thường. Quay cơm. Bây giờ là 1 giờ và chúng tôi đang ở Bell Campus. Chúng tôi vừa ăn trưa xong. Hết sạch. Mình đang ngồi với Đạt, Quân, Bảo và Khánh. Chúng tôi đang đợi để đi lên lớp. Chiều nay thì học Econ, còn Bạch Dương học Math. Ôi, thằng máy đẹp quá, thằng máy lighting đẹp. Mình sẽ cho mọi người xem cái phòng này. Nó siêu đẹp. Đây là phòng yêu thích của mình trên campus. Ok, here. Calculates to calculate derivatives to draw and so on. 22,000. The old income is 20,000. So the midpoint between the two is 21,000. And indeed, if you calculate this, you will find Và cuối cùng thì 3 ca học cũng đã kết thúc. Và mình sẽ bắt đầu qua tòa nhà thư viện để làm một số việc cá nhân. Mình vẫn đang hướng dẫn IELTS cho 2em ở Việt Nam. Nên là bây giờ mình sẽ vào lớp. This is the static data or movement data and what are the time scales? Chúng tôi đang bước sang ca học thứ 4 của ngày hôm nay. Sắp chết luôn rồi. Xấu rồi. Sau khi một ca học kết thúc thì cũng đã là tầm 7 rưỡi tối rồi và sẽ quá mệt để có thể làm gì khác, thế nên là hoặc là mình sẽ đi tập gym hoặc là mình sẽ trở về nhà ăn uống, rửa bát, đánh răng rửa mặt và đi ngủ. Và đó cũng là kết thúc một ngày điển hình làm sinh viên năm nhất của mình. Chắc chắn là mỗi ngày sẽ có những cái hoạt động khác nhau, thế nhưng mà mình muốn quay lại video này để dành cho những học sinh có thể tiềm năng trở thành sinh viên của Kyle 11 năm nay hoặc là năm sau, để mọi người có thể hình dung xem một ngày điển hình là như thế nào. Vậy nên là cảm ơn mọi người đã xem video của mình và maybe thì hẹn mọi người trong những video tiếp theo nhé.